Trên cơ sở kết quả điều tra đã xác định được như sau. Vào lúc 15 giờ ngày 27 tháng 2, Trương Hữu Phú, Trần Phước Vĩnh và Nguyễn Xuân Kiều chở nhau trên hai xe gắn máy lưu thông trên đoạn đường Dương Xuân. Gà tao là chín đó. Đẩy là gà chứ. Thấy ăn nó hay không? Đúng rồi, thầy tôi hỏi cái này bên ngoài không có nữa nha, thầy coi cái tiền đâu em. Cô ra coi. Ừ thì tôi đang... Mày đang xem cái gì vậy mày? Tại mấy anh... Hả? Bây giờ mày coi xe sao? Có định mày? Đường hẹp, mấy anh đi hàng đôi rồi tự té. Sao bắt tôi chịu vậy? Bây giờ mày có đền không mày? Tôi có lỗi gì đâu, tôi không đền. À mày ngon mày. Mày đâu? Mày lao mày. Nó lao tôi. Mày. Ai mày? Mấy kia làm gì mày? Quýnh người hả? Đi mày. Đi xe, lên đi. Mấy này, con có sao ơi? Con chạy rồi, chạy đi. Qua đây. Chở nó không thấy nhiều quá rồi. Con chạy tôi đi. Tại thằng đó chặn đèn giữa đường, làm tụi tôi té, chứ đâu phải lỗi của tôi. Vậy luật giao thông có cho phép đi hàng đôi hàng ba hay không? Theo kết luận giám định, tỷ lệ thương tật của người bị hại là 21%. Anh nghĩ sao về hành vi của mình? Tôi không nghĩ vậy đó. Giữa bị can Phú và Kiều có mâu thuẫn gì với người bị hại Nguyễn Văn Kiệt không? Không. Vậy tại sao đánh người ta? Tại vì nó làm tụi tôi té, hư xe, mà nó còn không nhận lỗi, định đánh cho nó biết mặt. Vậy bị can có biết rằng pháp luật không cho phép bất cứ ai có thể làm tổn hại tới sức khỏe của người khác hay không? Vậy thằng đó nó làm tổn hại đến tài sản của tôi, pháp luật có cho phép không anh? Đây là buổi hỏi cung. Bị can chỉ có nghĩa vụ trả lời câu hỏi, chứ không có quyền đặt câu hỏi. Ai có lỗi, ai có tội, pháp luật sẽ phân xử công bình. Đọc đi, rồi ký tên vào. Dạ, chú gọi cháu. Vô đi. Cái vụ Trương Hữu Phú cùng đồng phạm cố ý gây thương tích có lịch xét xử chưa? Dạ có rồi chú. Ra lệnh bắt tạm giam, đưa cho chú ký. Bắt mấy tên chú? Bắt hết. Lưu manh côn đồ, không thể để cho chúng ở ngoài xã hội thêm một ngày nào nữa. Dạ, cháu đi làm ngay.
Đang định gọi cho anh đây. Mời anh. Chào anh. Có chuyện gì vậy? Đọc hồ sơ về vụ Trương Hữu Phú và đồng bọn, tôi bực quá. Vô cớ đánh người ta gãy xương hàm. Trong tất cả các bản cung lại còn quanh co chối tội nữa chứ. Sao các anh vẫn để cho chúng nhởn nhơ ở bên ngoài vậy? Vụ này tôi nghe báo có gia đình bảo lãnh, trình diện đầy đủ nên chỉ cấm đi khỏi nơi cư trú, không cần phải bắt tạm giam. Bản chất côn đồ của mấy tên như vậy, để cho chúng ở ngoài xã hội thì khả năng phạm tội mới là rất cao đó. Được rồi, để tôi hỏi lại xem sao. Mà ông gọi tôi chỉ để nói chuyện đó thôi sao? Còn một chuyện nữa. Ông nói đi. Tình hình phạm tội ngày càng gia tăng, tính chất lại rất phức tạp. Thường trực huyện ủy yêu cầu chúng ta tăng cường xét xử lưu động để tuyên truyền giáo dục pháp luật. Tôi qua đây cũng là vì chuyện đó đó. Dạ. Mời anh uống nước. Đương sự của vụ án này đến thì em hướng dẫn cho họ viết bản tự khai về những vấn đề anh đã viết sẵn ở đó rồi. Dạ em biết rồi. À anh ơi, bị đơn trong vụ án sáng nay báo là phải đưa con đi bệnh viện, nên xin quản buổi hòa giải lại. Nguyên đơn đến chưa? Dạ chưa. Nguyên đơn đến thì giải thích cho họ rõ lý do. Khi nào tiến hành hòa giải thì sẽ thông báo sau. Dạ. Anh gọi em có việc gì không? Cậu ngồi đi. Dạ. Vụ án Trương Hữu Phú và đồng bọn phạm tội cố ý gây thương tích thế nào rồi? Tính chất thì nghiêm trọng, nhưng không có gì phức tạp. Mặc dù các bị can không thành khẩn nhận tội, nhưng cũng đủ yếu tố để buộc tội. Em đã hoàn thành cáo trạng và chuyển hồ sơ sang tòa rồi. Nhưng sao anh? Tòa đã ra lệnh bắt tạm giam và có vẻ bức xúc vì chúng ta đã không làm điều đó sớm hơn. Trong vụ này có điều gì chi phối không? Dạ không đâu. Các bị can mặc dù không thành khẩn nhận tội, nhưng vẫn chấp hành nghiêm chỉnh việc triệu tập. Gia đình các bị can cũng đã có đơn bảo lãnh. Em nghĩ cũng không cần thiết, nên đã không ra lệnh bắt. Nhưng nếu tình hình thay đổi thì tòa ra lệnh bắt cũng đâu có vấn đề gì đâu. Tất nhiên là như vậy rồi. Nhưng anh Thành bức xúc không phải là không có lý do. Địa phương có báo là chúng thường xuyên tụ tập cá độ đá gà, dùng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú. Trong trường hợp này là không phù hợp, vì rõ ràng là bọn chúng đã tiếp tục phạm tội mới. Dạ. Về tố tụng thì chúng ta không sai, nhưng còn thiếu linh hoạt. Em sẽ rút kinh nghiệm. Alo. Bữa nay có độ nào không mày? Ở nhà chán thấy mẹ. Muốn thì gầy, khó gì? Vậy mẹ alo tụi nó đi, 15 phút nữa chạy lại chở tao. Con gà tao lúc này hăng lắm. Hiểu mày? Bảo đảm với mày ăn chắc luôn. Đợi chú đi tao qua liền. Vậy ha. Có nhà không chị hai ơi? Chị hai ơi, chị hai. Mời má. Má ơi. Gì? Mày làm cái gì mà réo sùm lên vậy? Má ra coi bên ngoài, hình như công an tới bắt con á.
Chị hai ơi, chị hai. Má ra ngoài nói là con không có nhà nha má. Vậy nha má. Nè má. Tôi chết rồi. Coi nhà không chị hai ơi? Dạ chào ta. Dạ, chào chị hai. Các tới đây có chuyện gì? Các anh đây là công an huyện và công an xã. Chị mở cổng để chúng tôi vô nhà làm việc. Dạ xin mời các anh. Dạ. Dạ chọn 8. Chào các anh. Mời các anh ngồi để tôi đi lấy nước rồi. Thôi, không cần đâu chị. Chúng tôi đến đây là để thi hành lệnh bắt tạm giam của tòa án. Yêu cầu chị gọi Trương Hữu Phú ra đây để làm việc. Dạ thằng Phú nó không có nhà. Nó đi chơi với bạn nó từ sáng tới giờ rồi ạ. Chúng tôi biết Trương Hữu Phú đang ở trong nhà này. Yêu cầu chị hợp tác với chúng tôi, gọi Phú ra đây. Bị bỏ trốn phải không? Yêu cầu bị can quay dưới nhà. Thưa anh, đối tượng đang định bỏ trốn. Yêu cầu Trương Hữu Phú đứng im để nghe lệnh đọc bắt tạm giam. Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập tự do hạnh phúc. Lệnh bắt và tạm giam. Tòa án nhân dân huyện Xuân Tân, tỉnh Tân Phước. Căn cứ vào điều 38. Ok, 15 phút nữa tao với thằng Phú tới là một liền. Tụi mày sẵn sàng đi. Nhớ là đội này phải chơi hoành tráng nha. Mời chúng tôi về trụ sở. Trời ơi, cái bà này không biết làm cái gì mà không nghe máy vậy. Trời ơi, công an á cũng mới vừa tới đây nè, bắt thằng Vĩnh của nhà tôi đi rồi. Bây giờ sao giờ chị? Thì bà phải nghĩ cách chứ sao. Trời ơi, cách gì chị nghĩ giùm tôi coi. Thì bà qua nhà tôi rồi tính. Rồi tôi qua liền nha chị. Bà cho bà Loan vay bao nhiêu tiền? Vay để làm gì? Tôi cho bà Loan vay 30 triệu đồng. Nói là để trị bệnh cho chồng. Lãi suất như thế nào? Dạ lãi suất 10% một tháng. Bà Loan có trả lãi cho bà hàng tháng không? Bà Loan trả được 10 tháng thì ngưng cho đến nay. Bà có biết bà cho vay với mức lãi suất như vậy là cao hơn gấp nhiều lần so với mức lãi suất mà pháp luật cho phép giao dịch không? Tôi không biết pháp luật cho phép giao dịch với mức lãi suất là bao nhiêu. Nhưng đây là sự tự nguyện của bà Loan. Tôi đâu có ép bà vay tiền của tôi. Tôi không nói bà ép người ta vay tiền của bà với lãi suất cao.
Tôi chỉ muốn nói cho bà hiểu, bà cho vay như vậy là không đúng quy định của pháp luật. Khi có tranh chấp, tòa án sẽ khấu trừ tiền lãi mà bà Loan đã trả cho bà theo mức lãi suất mà Bộ luật dân sự quy định. Tòa xử như vậy là tôi không đồng ý. Tôi sẽ làm đơn kiện lên tỉnh. Sau khi tòa án xử, bà có quyền làm đơn kháng cáo lên tòa án tỉnh để xét xử phúc thẩm. Còn bây giờ, vụ án thuộc thẩm quyền giải quyết của tòa án này. Thông qua biên bản đi. Dạ. Nhưng mà liệu á có lo được hay là không? Thì phải làm mới biết chứ. Không lẽ bây giờ ngồi một chỗ để cho con mình chết mòn ở trong tù? Sao bà không nói gì hết trơn vậy? Thì tôi đã nói với con tôi hết rồi, mà nó có chịu nghe tôi đâu. Nó chỉ nghe lời thằng Phú với thằng Vĩnh thôi à. Với lại tôi nghèo, tôi đâu có tiền đâu mà chạy chọt. Nói vậy là bà để mặc cho con bà chết sao? Thì người ta cũng lo cho phạm nhân ăn để sống đó thôi, không có lo chết đói đâu. Mà theo tôi thấy, cứ để nó ở trong tù, để nó suy ngẫm lại những cái việc mà nó đã làm. Nói với bà cũng như không. Bà không lo thì thôi, rồi sau này á, bà có trách là tại sao con bà nó bị tội nặng như vậy. Phải rồi đó. Dạ, chào cậu. Cậu ơi, làm ơn cho tôi hỏi phòng chánh án ở đâu vậy cậu? Hai cô gặp chánh án có chuyện gì vậy? Dạ. Chúng tôi là người quen của chánh án. Lâu ngày không gặp, hôm nay có dịp tới đây nên ghé thăm. Chánh án đi họp rồi. Hai cô ra ghế ngồi chờ nha. Vậy hả? Thôi qua ngồi đi chị. Em nghe nè. Em mệt lắm đúng không? Sao anh biết? Công việc của người yêu, sao anh không biết được chứ? Anh biết được bao nhiêu chứ? Không biết được nhiều, nhưng cũng đủ để biết được rằng bây giờ em đang rất mệt mỏi với một đương sự nào đó. Đúng không? Anh nên chuyển sang nghề thầy bói đi, đừng làm kinh doanh nữa. Dạ mời em. Đương sự tới rồi, em cúp máy nha. Dạ chào cô. Em giữ gìn sức khỏe nha. Em... Chưa gì hết đã cúp máy. Nghe anh nói hết câu đó rồi cúp máy không được sao? Dạ thưa, đây là giấy của tòa triệu tập tôi. Hai chị là ai? Tại sao lại nói dối là người quen của tôi? Dạ, hai chúng tôi á là mẹ của bị cáo Trương Hữu Phú và Trần Phúc Vĩnh, vừa mới bị chánh án ra lệnh bắt ngày hôm qua. Vậy hai chị đến gặp tôi có chuyện gì? Dạ, con chúng tôi vì một phút bốc đồng mà phạm tội. Người ta nói con dại thì cái mang, nên chúng tôi... Tôi xin lỗi phải ngắt lời chị. Chị nói câu đó trong trường hợp này là sai rồi. Dạ. Các chị không thể mang tội thay cho con được. Tội ai làm thì người đó phải chịu. Dạ, chúng tôi hiểu à. Nó phải chịu sự trừng phạt của pháp luật à. Nhưng mà chúng tôi muốn chánh án nương tay giùm cho. Tôi hiểu vì lo lắng cho con nên hai chị mới tới đây. Dạ. Tôi đọc hồ sơ thấy các bị cáo đã từng bị phạt hành chính về hành vi gây rối trật tự công cộng. Có một tiền án về tội này rồi mà không chịu cải sửa, càng lún sâu vào con đường phạm tội.
Gia đình không uốn nắn được thì để pháp luật uốn nắn. Sao lại xin giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo? Dạ, con của chúng tôi vậy á, cũng một phần lỗi là do gia đình. Mà từ nhỏ chúng đã quen sống sung sướng rồi, cho nên bây giờ ở trong trại giam á, chắc chắn là tụi nó chịu không có nổi. Cho nên chị em chúng tôi mới tới đây. Có một chút quà nhỏ, mong anh nhận cho. Dạ. Anh á, giúp đỡ cho cháu được hưởng án treo. Nếu mà xong việc á, thì là chị em chúng tôi... Chị đừng nói nữa. Tôi thông cảm cho tấm lòng của người mẹ thương con, Dạ. nên mới tiếp các chị như vậy. Nhưng nếu các chị muốn dùng đồng tiền để mua chuộc thì yêu cầu các chị ra khỏi phòng tôi ngay. Dạ, anh chánh án á, xin anh bớt giận. Chỉ có một chút quà nhỏ để cho anh uống nước thôi, chứ chị em tôi có mua chuộc gì đâu anh. Xin anh nhận cho. Chào chánh án. Hai chị đứng lại đó. Dạ. Anh lên phòng tôi ngay. Tôi yêu cầu chị cầm cái này ra khỏi phòng tôi. Nếu không tôi sẽ lập biên bản đó. Có chuyện gì vậy thưa anh? Đưa hai người này ra khỏi phòng cho tôi. Mời hai chị ra ngoài. Dạ, chào chánh án. Mời bà Trần Thu Hà. Dạ có. Mời chị. Chị và Nút có đăng ký kết hôn không? Có. Vậy tại sao chị không kèm giấy đăng ký kết hôn vào trong hồ sơ? Trời ơi, ổng dí ổng đánh chị. Chị sợ quá, mấy tháng nay chị về nhà má ruột chị sống, đâu có dám quay lại đó mà lấy. Vậy thì chị về gặp cán bộ tư pháp xã nơi chị đăng ký kết hôn, xin xác nhận. Ừ, chị sẽ làm bổ sung sau. Cảm ơn em. Dạ. Mời ông Nguyễn Văn Quý. Dạ có tôi. Mời chú ngồi. Dạ. Hồ sơ tranh chấp quyền sử dụng đất của chú là đầy đủ rồi. Đây là phiếu nhận đơn và giấy hẹn. Chú đến đóng tiền tạm ứng để thụ lý vụ án. Dạ rồi. Dạ cảm ơn anh. Dạ. Dạ chào anh. Dạ. Bây giờ ông Thành á, ông cương quyết á là ông không chịu nhận tiền. Bây giờ mình tính sao đi chị? Hay là ta đi thuê luật sư? Mướn luật sư á, bây giờ phải tốn vài chục triệu đó. Mà liệu người ta á, có gỡ tội được cho con mình hay là không? Thì gặp luật sư rồi mới biết chứ. Chứ ngồi ở nhà như vậy làm sao mà biết được? Trời ơi, tôi rầu quá đi á. Không biết thằng nhỏ nó ở trỏng á, nó ăn uống làm sao, nó có chịu nổi hay là không đi chứ. Thôi, bà bớt cái kiểu cưng con đó đi. Bởi vậy mới ra nông nổi này mà bà chưa thấy nữa hả? Bà làm như là bà hay lắm vậy đó. Cái thằng con của bà với cái thằng con của tôi là y như nhau vậy đó. Cùng ăn chơi, cùng quậy phá, rồi bây giờ cùng phạm tội đó. Giờ hối hận thì cũng không kịp nữa đây nè. Vậy rồi bây giờ chừng nào bà mới đi gặp luật sư đây? Đi liền chứ còn chừng nào nữa. Đi. Khoan, để tôi lấy cái túi đã. Mau đi. Trời ơi. Chào chú. Đây là những hồ sơ đủ điều kiện thụ lý. Chú xem đi rồi phân án.
Tất cả bao nhiêu hồ sơ vậy? Dạ khoảng gần 30. Cái gì? Tuần này sao mà nhiều dữ vậy? Dạ, còn 20 bộ hồ sơ, con đang xem xét. Nếu đủ điều kiện, tuần sau chú cho nạp tiền thụ lý nha chú. Án cứ tăng như vậy, chắc là chết sớm quá. Dạ, để cháu gọi cho chú chai tăng lực nha. Giờ cô uống nước thần cũng không có khỏe nổi. Nói gì tới tăng lực. Thôi rót cho chú ly trà đi. Dạ. Dạ, mời chú. Em nghe nè. Em đang làm gì vậy? Em đang xem tivi. Em đang xem tivi hay là đang đọc hồ sơ? Em đang xem tivi thiệt mà. Còn anh đang làm gì? Anh đang nhớ em. Trước khi nhớ em, anh làm gì? Anh đã nhớ, đang nhớ và sẽ nhớ. Lúc nào anh cũng nhớ em và lo cho em. Sao anh lại lo cho em? Cả tuần mình mới gặp nhau một lần, làm sao anh không lo và không nhớ được? Nhớ vừa vừa thôi, để còn làm việc nữa chứ. Em yên tâm đi, công việc của anh vẫn tốt mà. Thôi em cúp máy đây. Sao lại cúp máy? Anh vẫn còn muốn nói chuyện với em mà. Em bận lắm. Vậy mà em nói là đang xem tivi. Em đang làm việc có đúng không? Em xin lỗi. Vì sợ anh lo nên em mới... Sao em tham công tiếc việc quá vậy? Em làm cả ngày không mệt sao? Mà cứ làm tối hoài. Em chuẩn bị cho phiên tòa ngày mai. Vụ án này phức tạp lắm. Anh đừng có lo. Em vẫn khỏe mà. Thôi em cúp máy đi. Cái gì? Biểu tôi làm đơn bãi nại hả? Con các chị vô cớ đánh con tôi gãy xương hàm, chấn thương tùm lum hết. Nửa năm rồi mà còn phải ăn cháo đó. Suốt mấy tháng trời con tôi nằm viện, không một lời thăm hỏi. Rồi ngay cả tiền thuốc men, tiền viện phí các chị cũng không đưa một đồng nào. Giờ con các chị bị bắt tạm giam, thì các chị lại đến đây kêu tôi làm đơn bãi nại hả? Xin lỗi, chị bình tĩnh đi. Chúng tôi cũng bối rối quá. Chỉ vì chuyện bị khởi tố, hết công an, rồi lại viện kiểm sát, gọi lên không biết bao nhiêu lần, nên hôm nay chúng tôi mới tới đây được. Xin được gửi tiền thuốc thang cho con trai chị. Chuyện đâu còn có đó mà. Phải, chuyện đâu còn có đó. Bởi vậy tôi để cho pháp luật xử lý. Nếu mấy chị không chịu trả mấy thứ tiền, thì rồi pháp luật cũng buộc phải trả thôi. Không phải là chúng tôi không biết chuyện đâu. Hôm nay tôi tới đây là để gửi tiền cho chị đó. Đâu có cần tới pháp luật phải không chị? Đây nè, gửi cho chị 20 triệu đồng để cho chị lo cho cháu dùng ngang. Toàn bộ hóa đơn tôi đã gửi cho công an hết rồi. Bây giờ tôi không biết bao nhiêu mà nhận. Thôi để chờ pháp luật giải quyết đi. Tôi không muốn nhận quá số tiền đã bỏ ra, nhưng cũng không muốn mình bị thiệt thòi. Đừng quá sòng phẳng. Chị em tôi không có tính toán chuyện đó đâu.
Chị cứ nhận đi. Vấn đề này là còn thương lượng được mà. Cần phải pháp luật làm chi? Thôi được, nếu chị nói vậy thì tôi nhận. Dạ cảm ơn chị. Dạ, đây là tờ đơn bãi nại. Chúng tôi đã làm sẵn. Chị và cháu ký giùm. Xin lỗi, tiền chi phí thuốc men là do tôi bỏ ra, nên tôi có quyền nhận. Còn sự đau đớn thương tật của con tôi á, nó phải gánh chịu, nên nó mới có quyền ký hay không ký vào tờ đơn này. Đúng rồi. Nhưng mà nếu chị nói với cháu một tiếng thì cháu cũng sẽ ký thôi. Tờ đơn này tôi để đây. Khi nào cháu về chị nói cháu ký giùm. Còn đây là 10 triệu đồng. Tôi gửi để bồi dưỡng cho cháu. Chị ráng thuyết phục cháu nghe chị. Tờ đơn thì mấy chị cứ để đây, còn tiền thì mấy chị cứ đem về đi. Không có gì đâu mà. Chị cứ cho gửi lại đây. Vài bữa nữa chúng tôi quay lại. Dạ thôi chào chị, chúng tôi về. Chị ráng thuyết phục cháu giùm nha. Thôi chúng tôi về. Chị cầm tiền về đi. Thôi chị để chị giữ lo cho cháu đi. Chúng tôi về đây. Chị. Bớt. Sao con về trễ vậy? Dạ, do ông thầu thợ công trình hoàn thành không đủ tiến độ nên yêu cầu làm thêm giờ. Giấy gì vậy má? Má của mấy thằng đánh con vừa mới tới đây nè. Chi vậy má? Họ bồi thường tiền thuốc men và xin con ký vào tờ giấy này. Ơn, xin, bãi, nại. Mấy thằng đó bị bắt rồi. Giờ họ mới nhớ tới mình. Đây là 30 triệu đồng để đổi chữ ký của con á. Bây giờ con tính làm sao? Dù con có ký gì nữa, tụi nó cũng không có thoát tội được đâu. Vậy sao họ bỏ ra 30 triệu đồng để lấy chữ ký của con? Người ta dư tiền mà. 30 triệu đồng mà bớt vài tháng tù, họ đâu có tiếc. Vậy con tính làm sao? Má trả tiền lại cho họ đi. Nếu tụi nó nhận ra cái sai và xin lỗi thì con sẽ bỏ qua hết. Còn không, yêu cầu tòa xử nghiêm theo pháp luật. Vậy cũng được. Vụ này khó à. Chứng cứ yếu lắm, không thắng nổi đâu. Nhưng tôi sẽ cố gắng. Rồi. Mời ông Hiền. Ông làm bản tự khai về nội dung sự việc vô tờ giấy này, rồi mang vô đây cho tôi. Tôi không có rành đơn tự lắm. Hay là giờ tôi trình bày rồi chú ghi giùm tôi được không? Thôi được rồi, ông qua bên kia đi, rồi tôi nói thư ký ghi cho. Dạ. Tới được kìa mấy bạn. Xin chào. Con ơi. Dạ con. Của con má. Con ơi. Ráng chịu nghe con. Con ơi. Con có sao vậy con? Con có sao vậy? Các chị mình tới đi xuống. Cứ ngồi xuống. Đây là phiên tòa, hỏi về trật tự chứ.
Con ơi, Đương sự này tới á, thì cho làm bản tường khai. Nói với ông ta là làm đơn yêu cầu đo đạc, rồi ấn định một ngày nào đó trong tuần sau để đo đạc nghe. Dạ. Ủa, anh đi đâu vậy? Anh đi ra ngoài một chút. Lại đi. Vì các lẽ trên, quyết định tuyên bố các bị cáo Trương Hữu Phú, Trần Phước Vĩnh và Nguyễn Xuân Kiều phạm tội cố ý gây thương tích, áp dụng khoản 2 điều 104 điểm B, P, khoản 1 điều 46 của Bộ luật hình sự, xử phạt Trương Hữu Phú 4 năm tù, bị cáo Trần Phước Vĩnh 4 năm tù, Nguyễn Xuân Kiều 3 năm 6 tháng tù. Thời hạn tù tính từ ngày các bị cáo bị bắt tạm giam. Các bị cáo, người bị hại có quyền kháng cáo bản án trong thời hạn 15 ngày kể từ ngày tuyên án. Thẩm phán, chủ tọa phiên tòa và các hội thẩm nhân dân đã ký. Tôi tuyên bố kết thúc phiên tòa. Tôi khổ lắm cô ơi. Ổng sai hay tỉnh thì cũng kiếm chuyện để đánh tôi. Tôi xấu hổ với chòm xóm nên tôi cắn răng chịu đựng, không dám chạy cũng không dám la. Vết thẹo này là do ổng chém tôi đó, 10 mấy năm nay rồi. Bị đánh đập như vậy, chị có báo chính quyền không? Gần đây không chịu được nữa, tôi mới báo. Người ta có gọi lên mấy lần, ông hứa là sẽ sửa đổi, nhưng mà cũng chứng nào tật đó cô ơi. Nhưng nguyên do là do đâu? Ông đánh tôi đâu có cần nguyên do. Dọn cơm trễ cũng đánh, không có tiền mua rượu cũng đánh. Bây giờ chị yêu cầu sao? Tôi chỉ muốn ly hôn thôi. Con cái tôi nuôi, không có cần cấp dưỡng gì hết. Như vậy còn tài sản? Còn tài sản tôi để cho ông hết. Tôi về nương nấu với ông bà ngoại, làm thuê làm mướn nuôi con ăn học. Chỉ mong yên ổn. Dù cần tới đâu tôi cũng chịu được hết. Vậy chị có thấy mình bị thiệt thòi không? Nếu mà được giải thoát khỏi người chồng vũ phu đó, tôi thấy mình may lắm rồi. Chị đừng vì sợ hãi mà quyết định vội vàng. Theo quy định của luật hôn nhân và gia đình, thì về nguyên tắc, khi ly hôn, tài sản chung của vợ chồng sẽ được chia đôi, có ưu tiên cho người vợ. Tất nhiên sự tự nguyện của chị thì tòa án sẽ tôn trọng. Tôi chỉ muốn giải thích cho chị hiểu, để quyết định sao cho đừng quá bị thiệt thòi. Tôi cảm ơn cô. Mà thật ra tài sản chung cũng không có gì đáng giá hết. Chỉ có căn nhà nhỏ xây trên đất của ba má chồng. Chia chác làm gì cho kéo dài thời gian, mà cực cho tòa án nữa. Đây là nhiệm vụ của chúng tôi mà. Biết vậy, nhưng tôi cũng đã suy nghĩ kỹ lắm rồi. Tôi không muốn cô mất công vì tôi đâu. Thôi được rồi, chị về đi. Có gì tôi sẽ gửi giấy mời. Tôi cảm ơn cô. Cô giúp giùm cho tôi. Chào chị. Vụ việc của tôi đâu có gì phức tạp, mà sao cứ kéo dài hoài là làm sao? Ranh giới đã có sẵn rồi. Bây giờ cô cứ việc nhắm thẳng, căng dây, cắm cọc, trả đất lại cho tôi thôi. Chưa giải quyết dứt điểm vụ này là do chú không hợp tác, chứ không phải tại tòa để vụ án kéo dài. Cô nói sao? Tôi không hợp tác hả?
Cô có biết cô mời tôi lên lần này là lần thứ mấy rồi không? Mà lần nào tôi cũng đều có mặt hết. Mà sao cô nói tôi không hợp tác là làm sao? Không phải là cứ có mặt đúng theo giấy triệu tập là có thể giải quyết sớm được. Vậy chứ giờ cô biểu tôi phải làm sao? Tôi đã giải thích với chú là phải làm đơn yêu cầu giải quyết rõ ràng, để tòa án có căn cứ làm thủ tục đo đạc, thẩm định đất tranh chấp. Ngày hôm nay chú đến đây cũng không có đơn, thì làm sao có cơ sở giải quyết được?